Trước tiên thì Thi Kiều xin gửi đến các cô chú cũng như chúc phúc đến hai em. Ca khúc tiếp theo là một ca khúc rất Việt Nam, ca khúc được mang tên Về Quê. Quý vị có nghe Thi Kiều nói ca khúc gì không ạ? Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê ai, quê tôi, nếu ai không nhớ, sẽ không lớn nổi thành người. Và bây giờ quý vị chúng ta cùng về quê với Thi Kiều.
Kiều. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Cảm ơn Thị Kiều.